Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 62, sau khi bị ma long tử bày mưu, Thẩm Thương Sinh và Lý Huyền Thông đã bị trọng thương, phải lập tức gọi cứu trợ. Lúc này, khi ánh sáng màu đỏ từ quả cầu màu đỏ vừa phóng lên, ngay lập tức, người ở Bắc Thương Linh Viện liền nhìn thấy tín hiệu cầu cứu thì giật mình nói: "Huyết Minh Trung, đây là tín hiệu cầu cứu, top 10 thiên bảng của chúng ta gặp phải nguy hiểm rồi." Thanh âm này vừa dứt thì cùng lúc đó, tất cả mọi người thuộc Bắc Thương Linh Viện cũng mau chóng nhận được tin tức thì không khỏi xôn xao. Ngay lập tức, thấy đạo ánh sáng đỏ này, Mục Trần liền hỏi Linh Khê đó là gì. Đáp lại, Linh Khê liền nói, đây chính là tín hiệu cầu cứu của top 10 thiên bảng. Nghe vậy, Mục Trần lập tức suy đoán đó là tín hiệu của Lý Huyền Thông và Thẩm Thương Sinh, sắc mặt anh ấy không khỏi nghiêm trọng. Cùng lúc này, các vị cao tầng của Bắc Thương Linh Viện cũng nhanh chóng tụ hợp lại. Đứng trước màn quan sát bây giờ là hình ảnh Thẩm Thương Sinh và Lý Huyền Thông, hai người đang bị đám người ma long tử bao vây. Chứng kiến hình ảnh đó, mấy vị trưởng lão không khỏi có chút nóng vội. Ngay lập tức, họ cùng nhau bàn bạc kế sách để giải vây cho người của mình. Cuối cùng, tất cả cùng nhau đồng ý sẽ để môn sinh của Bắc Thương Linh Viện lên đường. Đây cũng coi như là một bài khảo nghiệm nâng cao thực lực. Rất nhanh, khoảng không gian qua đi. Lúc này, ở một khoảng sân rộng lớn, toàn bộ môn sinh của Bắc Thương Linh Viện đã có mặt. Đứng ở vị trí trung tâm, một vị trưởng lão thanh âm vang lên nói: theo tin cầu cứu truyền về, Ma Long Tử đã liên thủ với nhiều kẻ mạnh trên bảng truy nã dồn người của chúng ta vào sâu trong vụ cốc. Lần này, các người hãy lên đường phối hợp với Thẩm Thương Sinh và Lý Huyền Thông vây bắt kẻ địch. Bây giờ, các người lập tức đến hình điện, theo Lâm Tranh chuẩn bị xuất phát. Nghe được tin Lý Huyền Thông gặp nạn, Lạc Ly và Mục Trần sắc mặt liền trở nên khó coi. Hai người lập tức gật đầu, cùng mọi người chuẩn bị lên đường. Khi tới hình điện, nhóm của Lâm Tranh, Chu Thanh Sơn và Cổ Thiên Viêm đã chờ sẵn. Ít phút sau, Hạc Yêu, Tô Huyên và Tử Hoang cũng hội quân. Ngay lập tức, Lâm Tranh bắt đầu phổ biến tình hình chiến sự với mọi người. Theo lời hắn, trong số đám người đang bao vây Thẩm Thương Sinh và Lý Huyền Thông kia, tất cả đều là những kẻ khó nhằn, mạnh nhất chính là Ma Long Tử. Trao đổi một hồi, chiến ý của mọi người theo đó mà dâng cao. Dẫn đầu đội hình, Lâm Tranh giơ cao cánh tay của mình lên, thể hiện chiến ý quát: cùng nhau bảo vệ vinh quang Bắc Thương, không phụ thiên địa chính khí. Dứt lời, tất cả liền chụp tay vào nhau, chiến ý dâng lên ngút trời. Ngay sau đó, tất cả cùng nhau tản ra, bắt đầu cuộc chiến. Cùng lúc này, ở tại Ma Long Cung, ngay khi phát hiện Bắc Thương Linh Viện phái người tới, đám người kia vẫn đang âm thầm tính toán. Sau một hồi trao đổi, cái tên nam tử mang theo vẻ mặt lãnh đạm nói: dùng hết ngàn độc mới luyện thành một cổ và hố trùng độc đã chuẩn bị đầy đủ, cổ vương cuối cùng mới có tư cách đi săn tương lai của Bắc Thương. Thanh âm vừa dứt, chuyển cảnh đến một nơi khác. Ở tại cổ vực, đoàn người Mục Trần đã bắt đầu di chuyển. Sau một đoạn đường, đoàn cứu viện của Lâm Tranh tiến sâu vào làn sương mù ngày càng dày đặc. Đến đây, Mục Trần cảm thấy bất an. Bất ngờ, linh giác của một linh trận sư giúp Mục Trần nhận ra sự biến dạng của không gian. Anh hét lớn quát: cẩn thận! Ngay lập tức, anh ấy kéo Lạc Ly vào lòng, nhưng đã quá muộn. Linh trận bùng nổ như một cái miệng khổng lồ, khiến tất cả bị chia cắt trong màn sương. Trên đỉnh núi, Ngô Sáp lạnh lùng tuyên bố nói: cá đã vào lưới. Nghe vậy, Ma Long Tử ra lệnh động thủ với sát khí tàn nhẫn. Thanh âm vừa dứt, 8 đại ác nhân còn lại không nói một lời, họ đồng loạt lao vào màn sương với nụ cười đều cáng. Cùng lúc này, khi Mục Trần cùng mọi người đang rối loạn thì bất ngờ một cây hắc mâu xé gió cắm phập xuống đất. Ngay sau đó là cơn mưa ám khí rực lửa. Lạc Ly bình thản tuốt kiếm, hóa giải toàn bộ công kích trong những tiếng leng keng sắc lạnh. Tiếp theo, Xích Ngư hạng 7 cùng Mâu Tướng hạng 8 xuất hiện nói: "Tiểu tử, cho ngươi một cơ hội, chạy nhanh nhanh đi, nộp đứa con gái này cho ta, không chừng còn cho ngươi sống." Nghe vậy, Mục Trần lạnh lùng đáp: "Ta sẽ lấy hai tay chừa cái mạng cẩu của ngươi lại." Dứt lời, trận chiến bùng nổ, Mâu Tướng tung hắc mâu mạnh bạo như hắc long xuyên không gian, nhưng Mục Trần lại chọn cách đối đầu trực diện đầy kinh ngạc. Rất nhanh, thân hình Mục Trần như điện xẹt, mặc kệ mọi mâu ảnh đâm vào cơ thể, anh tung một quyền uy lực đánh gãy song mâu, chấn văng Mâu Tướng đi xa hàng trăm trượng, khiến hắn phun máu tại chỗ. Thấy đồng bọn thảm bại, Xích Ngư đánh lén, nhưng Lạc Ly đã kịp thời xuất hiện quát: "Chặt hai tay bỏ lại, bằng không ta sẽ làm." Dứt lời, Lạc Ly lao lên, cứ như vậy trận chiến kinh người giữa hai bên diễn ra, từng tiếng leng keng không ngừng va chạm vào nhau, tạo nên một cuộc quyết đấu kinh điển. Cuối cùng, hai tên kia thảm bại xoay người bỏ chạy. Thế nhưng, Lạc Ly chỉ lạnh lùng rút kiếm khỏi vỏ, một đường kiếm quang nhẹ nhàng lướt qua đã cắt ngọt hai cánh tay của Xích Ngư ngay từ bả vai. Nhận một đòn đó, Xích Ngư phun huyết, hắn rơi tự do xuống đất cùng với hai cánh tay đã đứt lìa, kết thúc trận chiến khởi đầu. Tiếp theo, liệu rằng Mục Trần và Lạc Ly sẽ còn khiến đám người kia khổ sở thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.